xong lên xong bây giờ lại một lỗ con trai lỗ ghế lại lỗ rổ ông xe mê hay mấy biết lên cho trong đây chơi giờ ôi những chú con trai này mình phải tin khi cũng phạt thôi này bố mấy rồi bố mì đó chở kho đặc biệt anh đó là cất mì gì được cặp đôi chứ thoát xoát đi đó là cất mì còn gọi đây chứ bên cồn chở của thôi